Xin chào cả mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại video của mình. Và hôm nay ở sân bay Tân Sơn Nhất thì điều kiện thời tiết đã tốt hơn hôm qua rất là nhiều rồi. Hôm nay ở sân bay Tân Sơn Nhất có một chiếc ATR72600 và chiếc máy bay này đã được sửa chữa bảo dưỡng tại Việt Nam mình đây, ngay sân bay Tân Sơn Nhất này đây. Và hôm nay sẽ thực hiện chuyến bay kiểm tra của mình và cùng theo mình đi xem chuyến máy bay này nha. Còn bây giờ thì đi thôi. Và ngay hôm nay thì chúng ta sẽ thấy một trong những chiếc máy bay đang được sửa chữa tại Veeco Việt Nam. Và mọi người thấy không, đây là chiếc máy bay ATR72600 đã chuẩn bị sẽ được bay kiểm tra kỹ thuật vào buổi sáng ngày hôm nay. Và cùng theo như mình đi xem một buổi bay kiểm tra kỹ thuật nó nhé. Và mọi người thấy không, xung quanh là các kỹ thuật viên cũng như là các hệ thống xe làm mát cung cấp điện cũng đã chuẩn bị sẵn sàng rồi và đang chuẩn bị chờ để thông báo của đài kiểm soát không lưu cho phép nổ máy thôi. Và trước tiên thì chúng ta sẽ quay trở lại với đường băng đi, nơi một chiếc máy bay đang về hạ cánh. Chúng ta đang có một chiếc máy bay rất là đẹp này, chiếc Boeing 737. Và mọi người biết không, đây là một trong những chiếc máy bay rất là đặc biệt. Chiếc máy bay này được sơn với một màu sơn gọi là màu sơn retro của Malaysia Airlines. Vậy màu sơn retro là gì nhỉ? Đây là một màu sơn cũ của họ sơn lại để hoài niệm lại cái quá khứ của hãng hàng không đấy. Là ngày xưa thì hãng hàng không đó có một màu sơn như vậy, và sơn lại để cho chúng ta có thể nhìn về quá khứ, cái ngày mà khi mà hãng còn hoạt động ngày xưa đấy. Và khi mà tí nữa trở ra đi mình sẽ giới thiệu kỹ hơn về cái màu sơn này nhé. Còn bây giờ chiếc Boeing 737 của Malaysia hạ cánh xuống đường băng 25 phải sân bay Tân Sơn Nhất. Và mọi người thấy cái màu sơn này thế nào? Cũng được đấy chứ nhờ. Và đây là màu sơn cũ ngày xưa của Malaysia Airlines mọi người. Và bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với khu vực cái chiếc ATR72 nha mọi người. Bây giờ thì chiếc ATR72 cũng đang được các anh kiểm tra kỹ thuật, cũng như là hình như có người của hãng luôn, mọi người cũng đang đứng ở đây và đang kiểm tra lần cuối trước khi là chiếc máy bay sẽ khởi động động cơ và sẽ tiến ra đường băng để có thể có một chuyến bay thử. Chuyến bay thử này kéo dài dự kiến khoảng hơn 1 tiếng đồng hồ các bạn. Nên thế thì sẽ bay theo khu vực là bay cất cánh lên và sẽ bay qua Vũng Tàu và bay ra ngoài biển để bay kiểm tra. Nhưng mà trước tiên thì chúng ta sẽ quay trở lại đường băng 25 phải, nơi một chiếc Boeing 737 của China Airlines từ Đài Trung về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và mọi người biết không, cái chiếc máy bay Boeing 737 này nè, trước đây vẫn thuộc Mandarin đó, là cùng với cái công ty của chiếc ATR72600 kia kìa, mà trắng trắng á, đang được kiểm tra kỹ thuật chuẩn bị bay test á, là cùng chung một công ty đó mọi người. Và cũng là công ty con của China Airlines. Còn bây giờ thì chúng ta tới với đường băng 25 trái, nơi chiếc Airbus A321 của Philippines Airlines chuẩn bị tiến lên đường băng, sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi Manila, Philippines. Và mọi người sẽ thấy rằng Philippines Airlines có nhiều chặng bay tới sân bay Tân Sơn Nhất, kết nối giữa Manila và Tân Sơn Nhất và nhiều thành phố khác ở Việt Nam nữa. Và mọi người cũng có thể chọn đi Manila, Philippines bằng Philippines Airlines cũng được. Và nói chung là cũng có rất là nhiều sự lựa chọn để đi Manila mọi người. Còn bây giờ thì chiếc máy bay sẽ phải dừng chờ một chiếc máy bay khác đang về hạ cánh ở đường băng 25 phải. Và mọi người có biết không, ở đường băng 25 phải chúng ta đang có một chiếc Airbus A350-900. Và đây là hãng hàng không Starlux, hãng hàng không 5 sao mà với mình thì mình chưa được trải nghiệm dòng máy bay Airbus A350-900 của hãng này. Nhưng mà mình thấy được các bài đánh giá review rất là chất lượng luôn. Nhất là các khoang như thế này, họ có cả khoang first đó mọi người, là khoang hạng nhất đó. Đó, trên các chặng bay này mọi người có thể liên hệ với Starlux để có thể trên trang web của họ cũng có bán vé đó, mọi người có thể tham khảo thử. Còn bây giờ chiếc máy bay hạ cánh xuống đường băng 25 phải.
Ngay sau khi Airbus A350-900 hạ cánh xuống đường băng 25 phải thì ở đường băng 25 trái, chiếc Airbus A321 của Philippines Airlines được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về Manila, Philippines. Manila, Philippines thì cũng bay khoảng gần 2 tiếng đồng hồ thôi mọi người, cũng khá là gần đấy. Còn bây giờ thì chúng ta quay trở lại với đường băng 25 phải đi, nơi một chiếc Airbus A330-300 của Cathay Pacific, hãng hàng không đến từ Hồng Kông, Trung Quốc. Cathay Pacific hiện nay thì mọi người có thể để ý rằng là rất là nhiều anh chị tiếp viên người Việt trên hãng hàng không này cũng phục vụ trên các chặng bay từ Việt Nam đi Hồng Kông và từ Hồng Kông đi rất là nhiều nơi khác. Và bây giờ thì chiếc máy bay hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Và Cathay Pacific thì có 2 chuyến bay một ngày tới sân bay Tân Sơn Nhất, một chuyến buổi sáng và một chuyến vào buổi chiều. Và lâu lâu sẽ có một chuyến vào buổi sáng sớm nữa cơ. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tới với cái khu vực mà chiếc ATR72600 này đang thực hiện các công tác kiểm tra lần cuối. Và mọi người thấy rằng là các anh kỹ thuật cũng đã đóng cái cửa hầm hàng ở phía bên trước gần cái chỗ buồng lái rồi đó. Và hệ thống ống làm mát, ống bơm khí làm mát đã được rút ra, đang được các anh kỹ thuật rút ra để có thể chuẩn bị là cho máy bay khởi động động cơ. Và ATR72600 này đã đến ở sân bay Tân Sơn Nhất từ khoảng tháng 8, mình nhớ là khoảng tháng 8. Và bảo dưỡng kỹ thuật ở đây, vậy giờ là tháng 11 rồi, vậy là khoảng 3 tháng ở đây. Thì chiếc máy bay này sẽ được bay kiểm tra lại để xem là trong quá trình bảo dưỡng là như thế nào. Và cái màu sơn trắng này là màu sơn mới được sơn tại Việt Nam nha mọi người. Và màu sơn này thì màu trắng vậy thôi chứ vẫn phải sơn là màu trắng đó, mọi người, chứ không phải là hủy cái lớp sơn cũ đi thì nó ra màu trắng đâu, mà màu trắng này vẫn phải sơn đấy. Và sau khi kiểm tra bảo dưỡng như thế này thì chúng ta mới thấy được rằng năng lực kiểm tra bảo dưỡng kỹ thuật của một chiếc ATR72 ở Việt Nam cũng rất là tốt đúng không mọi người. Đặc biệt là dòng máy bay ATR72-500 là thường xuyên được rất là nhiều hãng hàng không gửi tới đây để sửa chữa bảo dưỡng á. Nhất là các hãng như Cebu Pacific thì cũng rất thường xuyên, và đang có một chiếc Cebu đang bên trong hangar mọi người. Để khi nào mình soi xem có rồi mình sẽ quay cho mọi người cùng coi nhé. Và tạm thời thì đèn beacon đã bật rồi, vậy máy bay cũng sẽ khởi động trong vài phút tới. Nhưng mà trước tiên thì chúng ta sẽ tới với Boeing 777-300ER của EVA Air. Chiếc máy bay đang thực hiện hạ cánh xuống đường băng 25 phải sân bay Tân Sơn Nhất. Đây là một nhân vật quá là quen thuộc rồi đúng không mọi người. Và mọi người thấy không, Boeing vẫn thiết kế một cái gì đó với mình ấn tượng đẹp. Và nói chung là nhìn nó rất là đã mắt. Đúng là kiểu những kiệt tác công nghệ luôn á, nhìn rất là đẹp. Còn bây giờ thì ATR72600 này đã khởi động động cơ thứ hai. Và bây giờ sẽ là khởi động luôn động cơ thứ nhất. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng chờ đón lúc mà chiếc máy bay này sẽ lăn ra và chuẩn bị cất cánh. Lộ trình thì sẽ thực hiện là khi mà cất cánh lên sẽ vòng về phía bên tay trái và bắt đầu hướng về phía Vũng Tàu và bay ra ngoài biển và thực hiện bay lấy độ cao cũng như thực hiện các bài bay kiểm tra kỹ thuật ở đây, sau đó thì mới vòng về. Và mọi người biết không, thì những chiếc ATR72600 này thì khác với ATR72500 là cái buồng lái.
Cái buồng lái của ATR72600 này là những buồng lái đã có hệ thống bảng điện tử rồi, chứ không còn những đồng hồ cơ như ATR72500 nữa. Và các xe kỹ thuật cũng đã thoát ra bên ngoài hết rồi, và xe dẫn của sân bay Tân Sơn Nhất cũng đã xuất hiện. Như vậy chiếc máy bay này chuẩn bị được lệnh tiến lên đường băng 25 trái. Cái xe màu vàng này là một cái xe gọi là xe Follow Me, và xe sẽ dẫn những chiếc máy bay này tiến ra các khu vực vị trí chỉ định. Và các máy bay cũng chỉ có thể theo cái xe dẫn này là ra theo các vị trí đã chỉ định đó. Bây giờ thì chiếc xe đã di chuyển thì chiếc ATR72600 sẽ di chuyển theo. Một điểm mình rất là thích thú rằng là các anh sửa chữa bảo dưỡng của Việt Nam mình cũng rất là giỏi đúng không mọi người. Những dòng máy bay ATR72 này mà họ sửa chữa rất là tốt luôn và rất là có tiếng nha mọi người, chứ không phải là không đâu. Ở thành phố Hồ Chí Minh là chúng ta bảo dưỡng những dòng máy bay ATR72 này rất là nhiều. Ngoài Hà Nội là chúng ta còn có những cái đợt mà gần đây này chúng ta đang có những cái đợt sửa cho Lufthansa mọi người, Airbus A350 luôn đó. Rất là xịn chứ không phải giỡn đâu nha mọi người. Mọi người nhìn vậy thôi chứ kỹ sư Việt Nam rất là giỏi luôn á. Và bây giờ thì mọi người sẽ thấy được chiếc máy bay này nó rõ hơn, màu trắng tinh à. Tại vì đây là màu sơn mới được sơn lên, và có vẻ hình như là sẽ khi nào mà họ cần thì họ sẽ sơn cái màu sơn của hãng họ lên. Còn hiện tại thì vẫn đang để đây. Mọi người thấy không, ở phía đằng sau trong các hangar đó đầy những ATR72 luôn, từ Air Cambodia này, Cebu này, Vasco, rất là nhiều ở phía sau đó luôn đó mọi người. Còn bây giờ thì chiếc máy bay sẽ từ từ lăn ra khu vực đường lăn của mình. Và chiếc máy bay này đang thuộc hãng khai thác là Mandarin Airlines, hãng không khu vực của Đài Loan, công ty con của China Airlines. Và chiếc máy bay này bay chuyến bay đầu tiên tháng 11 năm 2017 và được bàn giao cho Mandarin Airlines ngày 24 tháng 11 năm 2017. Và đến khoảng tháng 8 năm 2025 thì chiếc máy bay này bay về sân bay Tân Sơn Nhất từ sân bay của Đài Loan về đến đây, và ở đây để có thể sửa chữa bảo dưỡng. Và sau khi ở đây thì họ đã các anh kỹ thuật đã lột cái lớp sơn cũ ra, và giờ là chỉ còn lớp sơn màu trắng này thôi. Và sau khi kiểm tra bảo dưỡng kỹ thuật như vậy, lớn như vậy thì các máy bay sẽ phải thực hiện bay kiểm tra của mình để đảm bảo là máy bay còn an toàn và không bị hỏng hóc gì. Thì đây là buổi bay kiểm tra kỹ thuật đấy. Chặng bay này sẽ thực hiện chặng bay gọi là cất cánh từ sân bay Tân Sơn Nhất, bay ra cái khu vực chỉ định để có thể bay kiểm tra kỹ thuật, và sau đó thì sẽ quay trở về. Và chiếc máy bay này sẽ bay trong vòng khoảng 1 tiếng rưỡi, hình như là 1 tiếng rưỡi đúng không mọi người. Đó thì sau đó thì sẽ trở về. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay rất là đặc biệt, là nói chung là họ hướng ra khu vực sân bay Vũng Tàu và hướng thẳng ra biển, và từ đó là khu vực kiểm tra, đó là bay kiểm tra kỹ thuật, bay rất là nhiều độ cao khác nhau. Còn bây giờ chiếc máy bay đã được lệnh lên đường băng 25 trái và chuẩn bị cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất để thực hiện bài bay kiểm tra của mình. Bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của ATR72600 cất cánh để thực hiện bài bay kiểm tra của mình. Ngay sau khi chiếc ATR72600 màu trắng này bay kiểm tra kỹ thuật thì chúng ta sẽ tới với khu vực đường lăn, nơi chiếc Boeing 777 của hãng không Thái Airways. Mọi người có biết không, đội bay Boeing 777 của Thái Airways tính đến cuối năm 2024-2025 thì đã có sự thay đổi đáng kể về quá trình tái cấu trúc của hãng. Hiện tại đội bay Boeing 777 của Thái thì tập trung chủ yếu là các dòng như Boeing 777-300ER và các dòng máy bay cùng loại khác. Và số lượng thì còn khoảng 17 chiếc còn đang hoạt động. Vai trò đây là đội bay thân rộng chủ lực của hãng. Và hiện tại thì họ đang thay đổi cũng khá là nhiều. Cấu hình thì nói chung là họ có rất là nhiều biến thể cấu hình ở đây.
Và lâu lâu đội bay Boeing 777 này cũng vừa thực hiện một chặng bay chuyên cơ cho nhà vua Thái Lan, thực hiện chặng bay từ Thái Lan đi Bắc Kinh, Trung Quốc đó mọi người. Và điều khá là đặc biệt là Hoàng gia Thái Lan cũng có một đội bay riêng của mình, gồm có Airbus A340 này và các dòng máy bay Airbus A321 cũng như các dòng máy bay Sukhoi. Đúng rồi, dòng máy bay Sukhoi á mọi người. Đó thì rất là bất ngờ khi nhà vua Thái Lan chọn Thái Airways để thực hiện chuyến bay công du qua Trung Quốc. Đó thì đó cũng là một điều khá là thú vị đúng không? Và Boeing 777 này á, thì cũng rất là hiếm khi tới sân bay Tân Sơn Nhất. Trước thì tới rất là nhiều nha, nhưng mà dạo gần đây sau khi tái cấu trúc đội hình bay cũng như lịch bay cũng như rất là nhiều thứ khác thì hãng hàng không này đã ít khi sử dụng những dòng máy bay thân rộng này tới sân bay Tân Sơn Nhất lắm, chủ yếu dòng Airbus A320 là nhiều. Và bây giờ thì chiếc máy bay này đã được lệnh tiến lên đường băng 25 trái rồi và sẽ được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay này nha. Ngay sau khi chiếc Boeing 737 của Thái Airways cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất thì chúng ta sẽ tới với Sun Phú Quốc Airways. Hãng không mà đang được rất là nhiều người đánh giá rất là cao về dịch vụ hãng này, và mình đã nghe được rất là nhiều bài đánh giá của hãng này. Đặc biệt nha mọi người, gợi ý mọi người nhé, đi những chuyến bay buổi chiều khoa hạng thương gia có rất là nhiều điều rất là thú vị nha. Có trà chiều trên mọi người, trà chiều ở trên máy bay á, kiểu giống như của Hoàng gia Anh vậy, là chiều là phải uống trà chiều vậy, kiểu dạng vậy á, rất là thú vị á. Và mình sẽ cố gắng thì trong tháng này mình cũng sẽ có một buổi trải nghiệm thử Sun Phú Quốc Airways để truyền tải những cái gì mà xem mọi người kể về hãng này có đúng không nhé. Và mọi người nhớ chờ đón xem nha. Còn bây giờ Sun Phú Quốc Airways được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về Phú Quốc. Và ngoài Sun Phú Quốc Airways chúng ta còn có Sun Air nữa. Và một lúc nữa để mình kiếm xem có chuyến bay của Sun Air có bay không nhé. Và mình sẽ cho mọi người thấy được rằng đâu là chuyến bay của Sun Phú Quốc và Sun Air nó khác nhau như thế nào. Còn đây là một chiếc Gulfstream G700 thực hiện chặng bay từ Phú Quốc về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc máy bay này hình như là của tập đoàn Gulfstream luôn mọi người. Và bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng phả cánh của chiếc máy bay rất là đẹp và rất là mắc tiền đấy nha. Hiện nay ở Việt Nam cũng đang có một chiếc Gulfstream G700 mọi người, của Hải Âu. Chiếc mới rất là mới, vừa mới nhận về luôn. Cũng là thuộc dòng máy bay như thế này, rất là to, rất là đẹp. Còn đây là Airbus A330-300 của hãng không Vietjet Air. Và sắp tới đây thì hãng không Vietjet Air ngoài những dòng máy bay Airbus thì họ sẽ còn nhận Boeing 737 Max 8. Nhưng mà theo nhiều nguồn tin đồn đoán thì Boeing 737 Max 8 thì sẽ sử dụng cho Thái Vietjet Air. Đây cũng là một tín hiệu cho thấy là hãng không này cũng đang muốn mở rộng cái phạm vi ảnh hưởng của mình ra rất là nhiều nước khác nữa. Nhưng mà thôi, mời mọi người chiêm ngưỡng phả cánh của Airbus A330-300 của hãng không Vietjet Air này đã nha. Và Vietjet Air như thế này thì có một cái hạng trên dòng máy bay Airbus A330-300 là business đó mọi người.
Mọi người có nên đi thử cái hãng đấy đi, rất là thích hợp, nhất là vào những ngày lễ Tết á, nên đi những hãng đấy như mọi người. Còn đây là Sun Air đây mọi người. Đây là một chiếc Gulfstream G650 của hãng không Sun Air. Sun Air và Sun Phú Quốc Airways là đều trực thuộc của Sun Group, một tập đoàn về rất là nhiều về như là kinh doanh dịch vụ, nhà hàng, khách sạn và có rất là nhiều điểm du lịch nghỉ dưỡng rất là đặc biệt. Và Sun Air này là phục vụ cho những người mà có muốn có sự tiện nghi đặc biệt và muốn có ít thời gian ở sân bay nhất, di chuyển nhanh nhất và có nhiều tiện nghi và kín đáo nhất thì Sun Air là một sự lựa chọn. Và mọi người muốn đi một hãng không bình thường, phục vụ chu đáo và có nhiều dịch vụ tiện ích khác và giá vé phải chăng thì Sun Phú Quốc Airways là một sự lựa chọn. Và đây mọi người thấy không, hai hãng không nhìn tưởng không giống, không liên quan như tới nhau nhưng mà trực thuộc Sun Group với mọi người. Và đây là chiếc Gulfstream G650 mang số đăng ký của Việt Nam luôn. Và Sun Air này ra đời từ rất là lâu rồi, trước cả Sun Phú Quốc luôn cơ. Họ phục vụ các chuyến bay cho thuê chuyến như thế này á, và chi phí cũng khá là cao như mọi người. Một máy bay này có thể chở được 16 đến 17 người. Và chi phí thì mọi người nên liên hệ với Sun Air để có thể được cái giá tốt nhất. Ngoài Sun Air thì mọi người có thể liên hệ với Blue Sky hoặc là Hải Âu, đều có những cái chặng bay cho bay thuê chuyến bay như thế này. Và mọi người nếu mà có điều kiện mà đi đông á, thì cũng có thể, nếu mà có dư tiền nhé, thì cũng nên thử trải nghiệm một lần dịch vụ này, cũng rất là đáng tiền đấy. Còn bây giờ thì chiếc máy bay đã tiến lên đường băng 25 trái và được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của Sun Air, hãng hàng không thuộc tập đoàn Sun Group. Ngay sau khi chiếc Gulfstream này cất cánh, chúng ta sẽ tới với chiếc máy bay Boeing 737 của Malaysia Airlines với màu sơn retro. Đây là màu sơn hoài niệm trên đôi cánh, màu sơn retro của Malaysia Airlines. Trong thế giới hàng không hiện đại, đôi khi chúng ta bắt gặp những vị khách đặc biệt đến từ quá khứ. Đó là những chiếc máy bay mới nhưng lại khoác lên mình bộ trang phục của hàng chục năm trước. Hôm nay mình muốn nói tới về một trong những màu sơn hoài cổ retro livery. Ý nghĩa nhất, màu sơn nguyên thủy của Malaysia System trên Boeing 737 hiện đại. Và rất dễ dàng nhận biết, thay vì thiết kế xanh đỏ hiện đại, những chiếc Boeing 737 này thì có cái đuôi màu cánh diều màu đỏ rực rỡ trên nền trắng. Thân dòng chữ thì có chữ Malaysia Airlines System, viết tắt là MAS. Đây là tên gọi gốc của hãng hàng không Malaysia Airlines. Cái sọc đỏ dài chạy từ đầu cuối thân máy bay đây là phong cách thiết kế gọi là kinh điển của những thập niên 70-80. Và đây là một giá trị tri ân thời kỳ hoàng kim của hãng kể từ khi Malaysia System chính thức cất cánh vào năm 1972. Nó là một cái cầu nối thế hệ. Màu sơn đây tôn vinh di sản và những thiết kế của nhân viên xây dựng nên hãng. Nó kết nối giữa quá khứ đáng tự hào và với hiện tại đang ngày càng phát triển. Sự nổi bật của những chiếc máy bay này luôn thu hút mọi ánh nhìn từ bất kỳ sân bay nào và trở thành ngôi sao đối với những người yêu thích hàng không. Và việc chọn Boeing 737 cũng rất là hợp lý vì đây là dòng máy bay xương sống của hãng hàng không qua nhiều thập kỷ. Và nhìn những chiếc máy bay này, chúng ta có thể nhìn về những quá khứ. Với những cái thế hệ của chúng ta thì nhiều khi chúng ta không biết quá khứ thì các hãng hàng không sẽ có màu nào nếu mà chúng ta không tra Google, đúng không? Nhưng mà đây thì lâu lâu sẽ có những chiếc máy bay hoài niệm như thế này để giúp chúng ta có thể nhìn thấy được các màu sơn ngày xưa và cái ngôn ngữ thiết kế ngày xưa của họ. Cũng rất là ý nghĩa luôn mọi người. Và mình cũng rất thích những cái chiếc máy bay có cái màu sơn retro này. Và bây giờ chiếc máy bay đã được lệnh tiến lên đường băng 25 trái và chuẩn bị cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Kuala Lumpur, Malaysia. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay này nha.
Thực sự nhìn những cái màu sơn như thế này mới thấy hết ý nghĩa của ngành hàng không phát triển từ những ngày xa xưa đến bây giờ. Ngày xa xưa đối với họ đây là những cái màu sơn rất là đẹp. Đối với những người như chúng ta thì đây là những màu sơn cũ thôi. Nhưng mà chúng ta vẫn thấy được cái nét tinh tế đặc biệt và điểm nhấn ở đây. Nhìn rất là đẹp đúng không mọi người? Và cuối cùng thì khoảng sau hơn 2 tiếng đồng hồ bay luôn, chứ không phải 1 tiếng rưỡi nữa mọi người, chiếc ATR72600 đang bay kiểm tra kỹ thuật đã về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ thì chiếc máy bay này sẽ hạ cánh xuống đường băng 25 phải sân bay Tân Sơn Nhất, kết thúc 2 tiếng bay kiểm tra kỹ thuật rất là gắt gao của mình. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc ATR72600 này nha, màu trắng tinh luôn, rất là đẹp á. Và màu sơn này mới nữa nên thân rất là bóng đẹp. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của nó. Và video hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi, động viên. Mọi góp ý mọi người cứ để lại dưới phần bình luận cho mình biết với nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.